tiếp tục công tác cả nhà ơi. Đó. Có hồi đó đó cá nó giật đó cả nhà. Đó, lôi rồi cả nhà ơi, lôi rồi cả nhà ơi. Hấp dẫn quá. Cá ơi, cá cắn câu cá ơi, cá ơi. Bỏ rồi, la nó bỏ rồi, nó sợ rồi cả nhà ơi. Cắn xẹp lép con mồi luôn cả nhà. Sửa lại, sửa tròn tròn lại. Anh này anh sửa tròn tròn lại, đang câu tiếp tục nè. Chắc con cá nhỏ quá, nó mới ăn không được cục mồi của anh, móc bự quá. Móc mồi bự, đó, lên tìm. Nó lên tìm rồi đó cả nhà ơi. Cá ăn cầu, cá ngục, cá dại, cá ăn rồi, cá lại, cá khôn, cá ơi. Đó, lòi đó cả nhà ơi, lòi cả nhà ơi. Rồi cả nhà ơi, dính rồi cả nhà ơi, dính rồi. Cá này cũng bự nha mọi người. Bằng cùng tay à. Và ngon. Cá bự quá cả nhà ơi. Trời ơi, con cá quá đã. Tiếp tục móc mồi đi, thả xuống lại tiếp tục cả nhà ơi. Anh đang móc mồi đây. Nay chơi mồi mới ngon quá cả nhà ơi. Ngon quá. Hy sinh hết tiếng hụt dịch rồi. Thức ăn trộn với hụt dịch. Tiếp tục. Chắc này trời mát chiều rồi, chắc kiếm một hai con nữa coi cả nhà. Anh câu mà anh ngồi ra là cái tướng rồi nè cả nhà. Ngồi đó, ngồi chùm hổm, anh ngồi đợi cho cá nó ăn câu rồi anh giật. Anh mới giật được con rồi. Lên tìm rồi đó cả nhà ơi. Đây là cái sông hôm đó lục bình xanh rồi. Hổm xịt cá vợ ghịp hết trơn, giờ thành nổi lên ba cái phao trắng không đó. Này cái sông phải cái mương là đâu có ba cái phao mướp này. Đây, bên trên kia là cái lỗ, xe chạy dập chiều á nó. Cái sông nó dài vậy đó. Đổi lỗ cả nhà ơi. Chỗ này hết, cứ còn một. Chỗ này có con một à. Lỗ mới cả nhà ơi. Lỗ kia có con một. Lại lỗ này thì kiếm con nữa đi. Về nấu vậy này tô canh chua ăn coi. Anh lại nhấp nữa kìa cả nhà. Làm như anh là đi câu cá mà anh làm như đi nhấp cá lóc kìa đó. Nhấp. Đó, cá giật rồi đó cả nhà ơi. Đó. Cá lại ăn rồi đó. Lại giỡn mồi hay gì đâu á. Nhấp rồi cái này không có tiêu rồi. Anh lại sửa phao nữa rồi cả nhà ơi. Đó, thả tẩm xuống. Rồi, vậy có đâu để
Rồi đợi cá ăn bắt đầu là giật thôi, đơn giản. Câu cũng là cái thú vui thư giãn, có sướng nào mà lúc mà cá nó dính câu rồi giật lên á cả nhà ơi, nó đã cái tay gì đâu luôn. Cá ăn rồi cả nhà ơi, cá ăn rồi cả nhà ơi, nó cá lôi đó cả nhà ơi. Đó, trời ơi, nói mèn cái ơi, con cá dồ chết rồi. Tưởng nó cá bự, cá dồ cả nhà ơi. Trời ơi, cá nào cũng cá, miễn có con cá là vui rồi. Được rồi. Bây giờ mình đâu có nuôi ngày nào đâu.